Có món nào mà Sophia không làm được không? Món Việt Nam. Nhiều. Còn nhiều món lắm vậy. Rất là nhiều món Món Việt Nam thì rất là phong phú mà. Lần đầu tiên em sang Việt Nam thì lúc đầu em cũng bị sốc văn hóa một chút. Yeah. Nhưng mà cũng quen rất là nhanh, chắc một tuần thôi là thích Việt Nam lắm. Bọn em lúc đầu làm về cái mảng ví dụ giải trí ấy, bọn em chỉ làm để chơi thôi, cũng như là để ghi lại những khoảnh khắc đẹp của gia đình, đúng không? Nhưng mà bọn em cũng không ngờ là được mọi người để ý nhiều. Đấy. Xin chào quý vị khán giả của Tại sao bạn đến Việt Nam. Hôm nay thì Văn Anh đang có mặt tại quận 2 và nhân vật của chúng ta hôm nay là một gia đình rất là dễ thương. Chồng là người Việt Nam nhưng vợ là người Ukraine, nhưng mà cả hai lại sống ở bên Ukraine từ nhỏ rồi. Thế nhưng họ lại quyết định chọn Việt Nam là nơi quê hương thứ hai của mình sinh sống, làm việc và bây giờ lại có một em bé nữa, rất là hạnh phúc. Và nhân vật đó là ai thì bạn nó đang xuống ở đây rồi. Đây nhân vật của chúng ta hôm nay. Xin chào anh. Khỏe không anh? Em khỏe. Sơn Phan là một hot tiktoker người Ukraine gốc Việt. Sinh ra và lớn lên ở Ukraine, anh lập gia đình, kết hôn cùng Sophia, cô gái Ukraine yêu thích Việt Nam. Sau đó, cả hai cùng quyết định chọn Việt Nam là quê hương và sinh sống. Hãy cùng tìm hiểu về gia đình Sơn và văn hóa Ukraine, cũng như lý do tại sao họ chọn Việt Nam nhé. Anh đi có xa không ạ? Anh đi xe cũng gần, còn nếu mà đi bộ thì Nhà Bè qua đây thì cũng xa. Vâng, thế thôi mời anh đi theo em về nhà em luôn. Mời lên nhà luôn kìa mọi người. Vâng. Mình lên nhà nói chuyện đi. Đây. Dạ vâng, hôm nay cũng có chỗ này cũng có gió. Đây nhà của em. Dạ. Cái này hành lang bố trí thoáng. Đây, mời anh vào ạ. Rồi, cảm ơn. Xin chào. Đây là Sophia, vợ của em. Đây là bé Elisa. Chào Sophia. Bé nhà em. Elisa. Bà Sa nói tiếng Việt được hả? Dạ vâng, vợ em nói được tiếng Việt ạ. Wow, mình là Văn Anh. Dạ, em tên là Sophia. Dạ, hôm nay là chương trình Tại sao bạn đến Việt Nam sẽ gặp gỡ vợ chồng và có một cuộc trò chuyện dễ thương một xíu. Vợ chồng sẵn sàng chia sẻ không? Dạ vâng, bọn em sẵn sàng chia sẻ. Dạ. Rất dễ thương. Bé bao nhiêu tuổi rồi? Bé cuối tháng 4 là được 2 tuổi anh ạ. Dạ vâng. Cuối từ 2 tuổi. Bây giờ thì bọn em cố gắng để cho bé học 3 thứ tiếng cùng một lúc. Là tiếng học tiếng Việt này. Dạ, tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng và tiếng Ukraine là quê nội và quê ngoại. Dạ vâng. Wow. Cho nên là cũng hơi khó một chút. Nhưng mà không sao, bé chắc sẽ nhanh thôi. Thế bây giờ hiện tại là ngôn ngữ chính của bé nói? Ngôn ngữ chính của bé thì là tiếng Anh. Tại vì sử dụng nhiều tiếng Anh ở trong nhà hơn. Nhưng mà em thì ngoài cái thời gian rảnh rỗi ấy, thì bọn em vẫn dành tầm 10 đến 15 phút là hai vợ chồng. Ví dụ em chơi với Elisa thì em sẽ dùng tiếng Việt. Còn Sophia thì dùng tiếng U. Đấy, đúng rồi. Để cho bé phát triển được cùng lúc 3 thứ tiếng. Elisa mới đây mà thấy chạy vào trong kia rồi. Thấy đang lý lách trong kia, mình vào tham quan phòng bé một xíu. Dạ vâng. Vâng, mời anh vào. Đây là phòng tụi em để dành riêng cho Elisa, chỗ góc ngồi học, chỗ góc chơi. Chúng ta tham quan phòng của Elisa xem nha. Đây. Để Sophia có thể nói thêm về cái góc học tập của em bé. Đây là em tổ chức cái góc chơi và học cho Elisa. Em tổ chức kiểu theo phương pháp Montessori của phương pháp Ý. Một đồ chơi nó có một chỗ, sau đó Elisa chơi xong rồi thì phải cắt vào chỗ lấy. Là chơi xong là phải dọn đúng chỗ. Nó phải ở bên dưới để em bé nó dễ lấy. Nhưng mà thuận tiện cho em bé chơi, vừa chơi vừa học. Ý em bé. Đây có nhiều sách tiếng Việt, tiếng Ukraine. Sách này là em bé đã đọc được chưa? Đọc cùng bố mẹ. Xem hình ảnh. Xem hình thôi. Nói thấy hình. Rất là dễ thương.
Đây là món súp của Ukraine, Dạ. món súp truyền thống thì em mời anh thử. Dạ. Ngoài ra là trước khi ăn ấy thì có phải cho thêm sữa chua vào để cho nó có cái độ chua. Thì anh để anh thử món xem nó như thế nào. À, là mình cho sữa chua Dạ vô vâng, đây. đúng rồi. Món này tên là món borscht, món truyền thống của Ukraine. Thì trong tất cả các bữa ăn thì người U thường sẽ ăn món súp là món đầu tiên. Dạ. Thì đây là một trong những món ngon nhất của Ukraine. Đây là món đầu, còn sau là còn có món 2, món 3 nữa. Nhưng mà bên đó ăn là mỗi lần ăn khai vị là một cái món này. Khai vị đúng rồi, khai vị là sẽ thường ăn món như thế này. Với cái tô bự này luôn. Dạ đúng rồi. Xong rồi bắt đầu mới ăn vào một đĩa, ví dụ là khoai tây nghiền với thịt băm chẳng hạn đấy, kiểu như thế. Dạ, thử xíu hả? Bên Dạ này. vâng. Cho này vô đây hả? Vâng đúng rồi, anh Chắc, cho một chút hoặc là để cho thử cho biết. Anh cho một chút nữa cũng được. Đấy ha. Dạ vâng, xong rồi anh khuấy đều lên để cho nó tan ở trong món súp. Lúc nãy nhìn cứ tưởng là súp mazone. Không, đây là sữa chua. Tưởng là mazone để ăn với salad gì đó. Dạ. Đó, bởi vậy mỗi ngày đi học thêm được một ít kiến thức. Mình không đi được Ukraine thì gặp gia đình Ukraine tại Việt Nam là sẽ biết ít nhất là về ẩm thực. Rồi, xin mời. Dạ vâng, em mời anh. Thường mấy cái súp rau củ quả nó rất là dễ ăn, Dạ vâng, đúng rồi. Dễ tiêu hóa nữa. dễ tiêu hóa, đúng không? Thế cho nên là người U hay chế biến ví dụ món súp là luôn luôn phải có nhiều rau củ quả. Dạ. Xong rồi món thứ hai là món bắt đầu là món chính. Thì trong cái món chính này bắt đầu có thịt, rồi khoai tây. Rồi tráng miệng nữa. Dạ vâng, đúng rồi, tráng miệng. Thế để nấu một cái món súp như thế này thì mất khoảng bao nhiêu thời gian? Ôi, nhiều thời gian. Nhiều thời gian. Và bởi vì trước tiên thì phải làm nước, Dạ. nấu phở thì phải luộc cái xương. Dạ. Sau đó mình thêm nhiều rau, khoai tây, thịt, sốt cà chua. Wow, dễ thương ha. Các bạn thấy Sophia dễ thương. Và tiếng Việt dễ thương rồi còn nấu ăn được này. Quá tuyệt vời. Thế mấy món ăn này Sophia phải học ở đâu để nấu được? Nem, ví dụ nem thì mẹ chồng cũng dạy lúc Tết. Dễ thương. Thì làm cùng. Dạ. Có món nào mà Sophia không làm được không? Món ở Việt Nam. Nhiều. Còn nhiều món lắm rồi. Rất là nhiều món. Món Việt Nam thì rất là phong phú mà. Dạ. Cả rồi phải học thôi. Rồi. Hai người gặp nhau như thế nào? Thật ra thì bọn em là sinh viên của một trường đại học tổng hợp ở bên U. Em thì hồi đấy là học khoa ngoại giao, còn Sophia thì là học khoa tiếng Việt. Thấy Sophia rất là có cái rất tò mò tới tiếng Việt Việt Nam. về phong tục tập quán của Việt Nam. Thế thì em mới thấy vậy, em mới bắt đầu là giúp. Có nghĩa là giúp đỡ, nhưng mà giúp đỡ nó chỉ là một cái cớ thôi. Đấy thì cứ mỗi ngày một tí thì tụi em bắt đầu có tình cảm. Nhưng mà để đến được với nhau thì cũng mất một thời gian khá dài, tầm 4 năm. Tại vì em học xong ở trường đại học tổng hợp thì em còn đi du học ở Đức nữa. Em học thêm thạc sĩ. Vâng, còn Sophia thì lúc đấy lại học thạc sĩ ở Việt Nam, học ở Hà Nội luôn. Học ở trường Đại học Xã hội và Nhân văn ấy. Vâng, thì trong khoảng thời gian đấy là tụi em xa nhau. Vâng. Là xa nhau để thử lòng nhau đó. Dạ vâng, đấy. Thì vượt qua được cái đấy thì mới trân trọng được những cái gì mà mình có. Vâng. Thế Sophia, tại sao lại chọn học về ngôn ngữ Việt Nam? Lúc đó em đã học nhiều tiếng ngôn ngữ châu Âu. Và em muốn chọn một ngôn ngữ là rất là khác biệt với ngôn ngữ châu Âu và quyết định chọn tiếng Việt. Bởi vì lúc đó đây là khoa tiếng Việt nó mới mở, cho nên là lớp của em là lớp đầu tiên học tiếng Việt ở trường. Thì đó cũng là một cái duyên ha, cái duyên học tiếng Việt xong cuối cùng lại gặp người Việt thật. Và bây giờ lại chồng người Việt Nam. Quá tuyệt vời. Sau khi mà tốt nghiệp đại học xong, sau khi xong cái thạc sĩ thì bọn em quyết định là tổ chức đám cưới ở bên U. Và cũng không nghĩ đến là chuyển về Việt Nam. Đó.
Anh đang định hỏi lý do đó. Dạ đúng rồi. Dạ. Vì sống một thời gian sinh ra và lớn lên ở châu Âu rồi thì Dạ. em cũng Quen kiểu quen rồi, quen với phong tục tập quán, cách sống, tất cả các thứ rồi, cách làm việc, lối sống nữa. Bọn em cũng nghĩ tới Đức, tại vì Đức là môi trường cũng khá tốt, nhưng mà nói chuyện qua với bố mẹ em một thời gian thì bố mẹ em cũng bảo là hay là thử về Việt Nam để thử sức xem như thế nào, tại Việt Nam cũng là một thị trường cực kỳ phát triển mà đang phát triển rất là nhanh. Đấy thì tụi em cũng nghĩ là sống ở châu Âu lâu rồi ấy, thì cũng Thay đổi thử một chút. đúng không? Dạ. Muốn thay đổi, muốn thử sức mình. Sau khi cưới xong là bọn em về Việt Nam luôn. Dạ vâng. Thế về phía gia đình Sophia thì sao? Khi mà về Việt Nam sống thì gia đình, bố mẹ có nói gì không? Bố mẹ của em cũng quen rồi, bởi vì em hay vào Việt Nam để học. Em bắt đầu vào sang Việt Nam từ năm 2013 rồi để thực tập tiếng Việt. Nhưng mà tất nhiên là bố mẹ cũng lo, bởi vì Việt Nam rất là xa. Đúng rồi. Cũng lo lắng nhiều, nhưng mà dần dần quen rồi. Cũng quen. Với cả những người nước ngoài họ sống với con lớn rồi, họ hay để cho con tự quyết định cuộc đời mình ấy. Chứ không như Việt Nam mình o bế nhiều quá. Còn phía Sophia, lần đầu tiên đến Việt Nam, Sophia thấy Việt Nam như thế nào? Lần đầu tiên em sang Việt Nam thì lúc đầu em cũng bị sốc văn hóa một chút. Nhưng mà cũng quen rất là nhanh, chắc một tuần thôi là thích Việt Nam lắm. Lúc đầu em sống ở Hà Nội, và em sang Việt Nam sau khi Tết, nhưng mà em chưa biết lúc đó cái gì cũng đóng cửa và mọi người đang nghỉ, và em và bạn của em rất là lo lắng mà không có người, không có gì hết để ăn, không có chỗ để mua đồ ăn, cho nên là lo lắng quá. Nhưng mà dần dần bắt đầu, và bây giờ em thấy Việt Nam như là quê thứ hai của em rồi. Thì cũng đúng là quê rồi. Thì bây giờ qua đây cuộc sống thì hai người về đây rồi thì có thấy có khó khăn nhiều không về tất cả mọi thứ so với khi mình ở bên Ukraine? Nhất là thời tiết. Đúng rồi. Ví dụ thời tiết ở châu Âu thì nó khô, nó khô. Ví dụ mùa hè thì nó mát, còn mùa đông thì ví dụ ở U thì lạnh, nhưng mà ở châu Âu, ví dụ như ở Đức thì nó lại kiểu ấm, nó không lạnh lắm. Đấy, nói chung là nó cứ chung, nó thoải mái. Còn ở Việt Nam thì nó hơi khắc nghiệt hơn một chút. Nhất là ví dụ hồi bọn em sống ở Hà Nội thì mùa hè thì rất nóng, mùa đông thì lại rét buốt, cái lạnh rất khó chịu. Cho nên là thì em khi mà quyết định chuyển vào Sài Gòn thì em thấy trong này dễ chịu hơn. Trong này chỉ có 2 mùa nắng mưa thôi. Một là nóng mà hai là mát thôi. Chứ không có cái thời tiết ẩm nồm hay là bị gió nóng như ngoài kia, nên cũng dễ sống. Thế cái lý do nào mà hai vợ chồng quyết định lại vào Sài Gòn sống? Thời tiết là cái thứ hai. Bọn em lúc đầu làm về cái mảng ví dụ giải trí ấy, bọn em chỉ làm để chơi thôi, cũng như là để ghi lại những khoảnh khắc đẹp của gia đình thôi, đúng không? Nhưng mà bọn em cũng không ngờ là được mọi người để ý nhiều. Đấy thì bọn em bắt đầu đi chuyên sâu hơn về cái đấy. Đấy, phát triển thì ở Sài Gòn thì nó nhiều sự kiện, tất cả các thứ. Mỗi lần bọn em phải bay vào Sài Gòn nó cũng tốn thời gian. Đấy thì bọn em cũng quyết định chuyển vào đây. Thuận lợi. Thuận lợi mọi đường hơn. Đúng rồi. Sống cũng thực ra cũng dễ chịu, Sài Gòn thì dễ sống. Có nhiều tiêu nhiều, có ít tiêu ít, sống sao cũng được hết. Thế khi mà mình tự nhiên mình được tạm gọi là nổi tiếng đi, mọi người biết đến mình nhiều hơn, thì lúc đó mình có thấy cái cuộc đời của mình, cuộc sống mình có bị thay đổi nhiều không so với trước đây? Thấy sao? Có bị thấy cuộc sống mình thay đổi nhiều không? Em không thấy mà thay đổi nhiều, nhưng mà tất nhiên có một số trường hợp mình đi ra ngoài thì có chị con xin chụp ảnh, kể cả có chị con mà xin chữ ký của Alisa, nhưng mà em bảo là Alisa chưa biết viết. Xin chữ ký của Alisa. Xin chữ ký Alisa. Xíu ký gì? Ghé ra xin chụp hình lưu niệm, nói chung cũng dễ thương. Nhưng mà quan trọng nhất là mình lưu lại được cái khoảnh khắc của gia đình mình. Đúng rồi. Sau này bé lớn lên đấy, bé xem lại, bé sẽ thấy cái quá trình mình lớn lên và ba mẹ nuôi mình như thế nào và mình được trưởng thành ra sao.
Thế ra trẻ con bây giờ hơn ngày xưa là chỗ đó. Dạ vâng. Ngày xưa chụp một tấm hình rất là khó khăn. Dạ. Bây giờ sau này bây giờ tìm lại không có, ít. Vâng. Bây giờ thì coi như là cái gì cũng có. nhật ký gì nữa. Đúng là coi như nhật ký cuộc đời em bé. Thế thì bây giờ ngoài cái việc đó ra thì Sơn cũng như Sophia còn làm cái gì khác không? Nói chung là tụi em còn làm nhiều, ví dụ làm về mảng food and beverage, nhà hàng, xong rồi mảng trước là bọn em làm quán bar, làm về cà phê. Wow. Vâng. Đấy, xong rồi bây giờ thì tụi em đang làm về mảng chuẩn bị triển khai là mảng giáo dục. Thì tụi em đang muốn gây dựng thương hiệu của gia đình về ví dụ những đồ chơi mà kiểu theo chương trình của Ý ấy, như là Montessori, những cái đồ chơi mà kiểu vừa không phải mỗi chơi không mà lại còn để dạy cho bé phát triển. Đấy. Thì tụi em đang muốn, tụi em cũng đang nghĩ là phát triển theo hướng đấy. Video content của tụi em làm ấy là đều là xoay quanh gia đình. Đấy thì tụi em cũng muốn phát triển để mọi thứ là nó xoay quanh cái đấy. Liên quan đến gia đình. Dạ vâng, đúng rồi. Gia đình, giáo dục. Đúng rồi. Tất cả các thứ. Thật ra xã hội càng phát triển ấy, thì cái việc mà nuôi dạy con cái rất quan trọng. Dạ, mọi vâng. người cũng rất là quan tâm đến vấn đề đó. Nếu mình đi đúng hướng nha, Vâng. và đúng cái mọi người quan tâm thì chắc chắn cũng sẽ rất là ok. Dạ. Bởi vì xã hội bây giờ cũng phức tạp nhiều lắm. Vâng. Cái cách nuôi dạy trẻ con mà cho con tiếp xúc với cái gì nên, cái gì không, Dạ vâng. chơi cái gì nên, cái gì không nên chơi, cái đó rất là quan trọng. Rồi nãy giờ quậy quá, bé quậy không? Bé quậy lắm, quậy nghịch lắm. Quậy năng động. Nghịch là tốt. Dạ vâng. Vì trẻ con nghịch là thông minh. Nhưng mà nghịch thì em thấy bé nhà em là nghịch theo kiểu cũng thông minh, nghĩa là không phá phách. Không thể phá. Dạ vâng, không phá phách. Tức là năng động chứ không phải Dạ vâng, năng động, đúng không? Năng động là khác. Dạ. Sao? Nếu mà thì nhiều lúc là ví dụ là hai bố mẹ là không để ý đến bé là bé sẽ tìm cách để bố mẹ để ý tới. Nói chung là cũng muốn được để ý. Đó là con cái. Thế quay lại chuyện của chúng ta một xíu. Dạ. Thì khi mà ở Việt Nam mình á, không biết gia đình Sơn sao có đặt nặng cái vấn đề là con dâu không? Con dâu. Thế là khi mà trước đây có định hướng cho Sơn rằng sẽ phải lấy con gái Việt Nam hay là con gái Ukraine hay là sau đó, hoặc con dâu của mình sẽ phải là một người như thế nào không? Em nghĩ tất cả các phụ huynh ở Việt Nam đều hướng như thế. Hồi em ở nước ngoài là nói chung là tất cả các gia đình Việt Nam đều hướng như thế hết. Nhưng mà không thể hướng như thế được, tại vì mình tự chọn hạnh phúc cho mình. Đấy, với cái thứ hai là bố mẹ em cũng sống ở bên một thời gian lâu rồi cho nên cũng quen với phong tục tập quán tất cả các thứ. Thì bố mẹ em cũng không nghiêm ngặt quá trong cái vấn đề đấy. Cũng muốn, lúc đầu là cũng muốn theo kiểu để cho bọn em kiểu lấy vợ người Việt. Nhưng mà đến khi em chọn Sophia rồi thì bố mẹ em dần dần đồng ý, mọi thứ ổn định. Có ở cùng với cả ba mẹ Sơn không? Lúc lấy nhau. Khi mà lấy nhau xong rồi có một thời gian ở cùng. Lúc ở cùng thế thì Sophia thấy sao? Lúc ở cùng thì em cũng biết nhiều thứ về cách sống của người Việt. Bởi vì tất cả em học ngôn ngữ Việt Nam, văn hóa Việt Nam, nhưng mà không học về cách sống trong gia đình, sinh hoạt của người Việt Nam. Cho nên là lúc sống cùng thì biết nhiều thứ mới về người Việt Nam. Đúng rồi, cái đó là chỉ không có trường nào dạy hết, chỉ có tự học thôi. Không có trường đời dạy mình. Không được có trường, cái này thì trong cuộc sống mình đúng không rồi. được. Thế có bao giờ mà giữa bố mẹ của Sơn và Sophia có cái gì mà mâu thuẫn gì không mà Sơn phải đứng ra giải quyết không? Mâu thuẫn thì không có, tại bố mẹ em cũng dễ tính. Nhưng mà lúc đầu thì bố mẹ em cũng muốn là kiểu hướng Sophia kiểu ví dụ là nó hơi khắt khe quá, ví dụ bắt buộc phải sống theo kiểu giống người Việt như thế này như thế kia, xong rồi giờ này đến nỗi kiểu nhiều lúc là giờ này mới được tắm này, phơi quần áo là phải giờ này này, nói chung là đấy Đây là bố của anh Sơn. Bố em thì hơi kín tính. Lúc mới làm gia đình thì bố lo lắng nhiều, nhưng mà sau đó bố thấy
các con tự lập được Tự cho lập. nên là yên tâm rồi. Dạ vâng. Dạ, đó là vấn đề giữa hai vợ chồng, bố mẹ chồng và nàng dâu. Thế còn khi sinh em bé ra, Dạ. cái việc nuôi dạy đó về bố mẹ, ông bà đó, ông bà nội đó, Dạ. có can thiệp nhiều vào cái việc mình nuôi dạy bé đi sao? Đó thì có Covid cho nên Dạ. là mẹ chồng rất lo lắng đi chơi với em bé. Nhưng mà em thì thích cho em bé đi ra ngoài, đi chơi nhiều hơn, cho nên là chỉ có vấn đề này và lo lắng về sức khỏe của em bé. Nhưng mà cái này rất là bình thường. Em cũng may bởi vì bố mẹ của anh Son rất là hiện đại, đi du lịch nhiều, rồi đi tiếp khách nhiều, cho nên là Đúng rất rồi. là Tư duy thoáng, Vâng, tư duy mở hơn. Đúng rồi. Nghĩa là nhiều lúc thì bố mẹ em có thể là góp ý, nhưng mà bố mẹ em nói luôn là bố mẹ góp ý, còn nếu cái gì cảm thấy không dùng được thì thôi. Vâng. Ok, nói chung là đến thời điểm giờ thì gia đình êm ấm hạnh phúc. Dạ vâng. Mọi thứ thuận buồm xuôi gió. Dạ vâng. Chỉ bây giờ chăm lo công việc thôi và chăm sóc cho bé thôi. Thì hôm nay thì đến đây mặc dù ngắn thôi, tranh thủ thôi, nhưng mà có buổi nói chuyện rất dễ thương. Dạ. Sơn và Sophia và gặp bé đi xa luôn, rất dễ thương. Hiểu được cuộc sống của hai bạn này, thì lý do hai bạn đến với nhau sao, rồi công việc, và cũng cảm ơn là làm đồ ăn nữa. Tại lúc nãy giờ nói chuyện nhiều quá mọi người chưa ăn, nhưng mà lát nữa đóng máy một cái là sẽ ăn lia lịa. Cảm ơn Elisa. Sophia. Elisa, Sophia. Cảm ơn hai vợ chồng. Cảm ơn bé hôm nay đã thức để tiếp đón đoàn. Tại sao bạn đến Việt Nam? Kế hoạch là ngủ rồi đó, nhưng mà chắc là biết tại sao bạn đến Việt Nam, đến nhà chơi, cho nên là bé quyết định thức để đón mọi người. Và bé bây giờ là thích có khách mà. Trước là hồi nhỏ thì lúc còn bé thì sợ người lạ, nhưng mà bây giờ có khách tới cái là thích. Cũng Dạn hơn. May nhưng mà phải có kỷ luật cho bản thân. Dạ vâng. Không dễ dãi, nhưng mà không dễ dãi. Được cái là bé nhà em cũng không dễ dãi, nói chung là phải mất một thời gian dài, ví dụ tầm chơi liên tục tầm mấy ngày liền ấy thì bé bắt đầu có thể là sẽ quen, chứ còn 1-2 ngày mà tự nhiên đời bế là không có. Bé không đồng ý. Thì xin chúc gia đình sức khỏe nha. Cảm ơn anh cuộc nhiều. sống thành công. Nhưng mà kế hoạch đặt ra thì những cái thành công mình làm được thành công càng tốt, và quan trọng nhất đó là hạnh phúc. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn anh nhiều ạ. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình Tại sao bạn đến Việt Nam. Và chương trình Tại sao bạn đến Việt Nam được phát sóng hàng tuần vào lúc 11 giờ trưa thứ 6 trên kênh MCV Media. Bye bye.